Nhanh lên, Nhanh lên. nhanh lên, nhanh lên. Dạ. Nhanh, nhanh lên. Dạ. Nhanh lên, nhanh lên. Dạ, vào trong, nhanh lên. Đóng cửa lại. Bao đại nhân, coi ra Dương gia không định giao người ra rồi, làm sao bây giờ? Đại nhân, xin cho thuộc hạ vào trong xem trước. Mời đại nhân. To gan, dám xông vào phủ Dương gia, ai xông vào giết chết không tha. Có thượng phương bảo kiếm ở đây, còn không mau quỳ xuống đi. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Công tôn tiên sinh hiện giờ đang ở đâu? Dương phi nương nương, tuyệt đối không được. Dương phi nương nương, Dương phi nương nương, ta. Bao đại nhân, công tôn tiên sinh ông ấy vô tội. Người hạ độc sát hại thượng bưu chính là ta. Có thật hay không? Công tôn tiên sinh, chuyện gì nên đến cũng sẽ đến. Lòng ta đã quyết, huynh đừng che đậy cho hành vi phạm tội của ta. Vì chuyện đến Đại Lao cướp ngục, bắt cóc tiểu quận chúa, sau đó đổ tội cho công tôn tiên sinh, không lẽ cũng là Dương phi nương nương đứng ở phía sau sai khiến à? Không, là Dương gia. Không, Dương gia không biết gì hết. Tất cả chuyện này do ta tự ý quyết định. Người đáng chết là ta, không hề liên quan tới Dương gia. Tần giáo úy trung thành bảo vệ chủ, bổn phủ lấy làm cảm phục vô cùng. Nhưng mà vụ án này hệ trọng vô cùng, bổn phủ cần điều tra làm rõ mới được. Dương gia ở đâu? Dương gia. Bao đại nhân. Bao đại nhân, xin thương tình Dương gia trọng bệnh, đừng cố tiếp tục xét hỏi nữa. Bổn phủ không phải muốn kinh động đến Dương gia, chỉ là có những nghi điểm nhất định phải mời Dương gia giải thích rõ. Bao đại nhân muốn biết những gì, mời Bao đại nhân cứ việc hỏi, ta nhất định sẽ trả lời những gì mà ta biết. Công tôn tiên sinh gánh tội giùm Dương phi nương nương, tại sao ngươi còn thừa cơ hãm hại, là Dương gia sai khiến à? Không phải, là ta không muốn liên lụy tới nghĩa mẫu, cho nên ta đã tự ý quyết định đến tìm công tôn tiên sinh. Còn việc cướp ngục thì sao? Đó là đề phòng công tôn tiên sinh phản án. Chuyện này do một mình ta gây ra. Tần giáo úy, bổn phủ cảm phục lòng dạ hết mực trung nghĩa của ngươi, nhưng mà chữ trung này cần phải có công lý chính nghĩa, không được trung thành một cách mù quáng, nếu không chỉ gây nên bất hạnh như hôm nay mà thôi. Bao đại nhân, Chí Cương không có sai, là bổn vương sai rồi. Nghĩa phụ, xin người đừng có nói nữa. Người phải giữ gìn sức khỏe, không được quá kích động lúc này. Tất cả mọi chuyện có phải do Dương gia vì yêu sinh hận, từ đó trồng ra ác quả không? Khoan đã, Tô Gan. Bao đại nhân, về việc hãm hại công tôn tiên sinh đều do một mình ta lên kế hoạch và tiến hành, không hề liên quan tới ai, càng không dính dáng tới Dương gia. Tất cả tội ác này hy vọng được kết thúc trên người ta. Sau này hy vọng Bao đại nhân đừng tiếp tục làm khó nghĩa phụ. Đây là tâm nguyện duy nhất của ta, mong Bao đại nhân thành toàn. Tần giáo úy, Chí Cương, các ngươi còn không mau mời đại phu đến. Dương Triều Mã Hán. Dạ có. Mau mời. Chí Cương. Đại nhân. Đại nhân. Bao đại nhân,
Xin cho ta gặp Dương gia lần cuối có được không? Đại nhân, Phim được dịch cho và dù lồng thế nào, tiếng tại Dương gia cũng có TV. công với triều đình. Cho dù Dương phi tội có đáng chết, cũng xin đại nhân xử lý khoan dung, bảo vệ danh tiếng của phủ Dương gia. Vì Dương gia suy nghĩ sai lầm, đã hủy hoại bản thân, cũng hủy đi gia đình này. Xin bao đại nhân thành toàn. Xin đại nhân thành toàn. Thôi được rồi, nương nương, mời tự nhiên. Đa tạ bao đại nhân thành toàn. Bằng Nhi, đi theo mẹ. Đại nhân thở dài vì chuyện gì? Xem ra nương nương đã quyết định như vậy rồi. Bỏ đi. Đây là cách duy nhất bảo vệ sĩ diện của phủ Dương gia. Công tôn tiên sinh không cần đợi nữa rồi. Dương phi nương nương sẽ không quay lại nữa đâu. Không, học trò đi tìm cô ấy. Cô ấy không thể... Đại nhân, Dương phi nương nương thế nào rồi? Dương phi nương nương đã tự dẫn qua đời rồi. Quả đúng như vậy. Hãy truyền lệnh xuống. Dương phi nương nương vì đã ngộ sát thường bưu, hôm nay đột nhiên bệnh nặng vì bất trị tử vong, lo liệu việc hậu tang. Vụ án này kết thúc. Còn Công Tôn Sách ôm theo nỗi đau khôn xiết, rời khỏi quê hương, theo đội ngũ đi tuần khắp thiên hạ của bao đại nhân, tiếp tục tiến bước. Thiền Châu. Ghé coi thử đi, Ghé vô, coi ghé thử vô. đi. Làm ơn cho qua, làm ơn cho qua Rau đây. cải đây, rau cải đây. Ghé vô nữa đây. Mua vô. Ghé coi thử đi, ghé coi thử Lão đi. già, mình tới Thiền Châu rồi nghe. Bánh nướng đây, bánh nướng đây. Ghé vô, ghé Tìm vô. một khách điếm nghỉ tạm đi. Lão già, bộ không tới nhà phủ hả? Không, bổn phủ không muốn làm kinh động quan phủ, tránh làm lỡ chuyện. Dạ. Con gái của mẹ, bác khổ quá. Dạng gì con chết thảm quá. Dương Mama đừng có như vậy mà. Dương Mama, mình tới đây đi. Ta Dương muốn con Mama. gái của ta. Phải đó, Dương đại nhân sẽ đòi lại công bằng cho bà mà. Bà bình tĩnh đi. Dương Mama, như vậy mà. Dương Mama, Dạ phải về phủ làm đi. chủ cho Ba về ta. phủ. Phải giải quyết Dương cho Mama, ta. Dương Mama. Dạng gì? Dương Mama. Dạng gì? Dương Mama, về phủ đi. Dương Mama, bà nén đau thương đi. Đi về thôi. Dạng gì? Về phủ thôi. Thì ra người chết là nha hoàn Nhã Nhi trong phủ của Tiêu Huyền Phong, Tiêu đại tướng quân. Bổn phủ mới tới Thiền Châu thì xảy ra án mạng. Xem ra chuyến đi này không được thuận lợi. Triển hộ vệ, ngươi có dò hỏi được tri phủ Dương Húc Xương Dương đại nhân điều tra vụ án thế nào? Còn về hung thủ có manh mối gì không? Bẩm đại nhân, nghe Dương tri phủ nói, Nhạn Nhi nhảy sông tự sát, kết thúc vụ án. Công tôn tiên sinh, Đại nhân. lấy danh thiếp của bổn phủ đưa tới cho Dương tri phủ, mời ông ta tới đây. Dạ. Khách điếm Tứ Châu. Tri phủ Thiền Châu Dương Húc Xương bái kiến bao đại nhân. Dương đại nhân miễn lễ. Bao đại nhân quyền cao chức trọng,
Sao có thể ở trong khách điếm sơ sài này? Hạ quan sẽ về cho người tới đây đón Bao đại nhân hồi phủ nha, nghỉ ngơi mới đúng chứ. Dương đại nhân có biết lần này bổn phủ tới phủ Thiền Châu vì chuyện gì hay không? Hạ quan rửa tay lắng nghe. Thiền Châu là một địa danh nằm ở biên cảnh giữa Đại Tống và nước Liêu. Vì vậy, Quyền Lộc nằm ở đông bắc Thiền Châu và Đức Lạc nằm ở phía tây bắc, là hai nơi phòng thủ quan trọng. Nếu phòng thủ vững chắc, quân Liêu sẽ không dám đánh ta. Nhưng mà Tiêu Quyền Phong Tiêu tướng quân trú đóng ở Quyền Lộc với Hàn Quy Diễn Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc, lại vì hai đời ân oán mà không qua lại, thù hận sâu nặng, sợ là sẽ ảnh hưởng tới trọng trách trấn thủ biên cương của họ. Lần này bổn phủ tới là để tìm cách hóa giải ân oán giữa họ. Nhiệm vụ này chưa hoàn thành thì không nên đánh rắn động cỏ, nên phải ở tạm nơi này. Bao đại nhân thật là thấu tình đạt lý, yêu nước thương dân, hạ quan khâm phục không thôi. Nhưng mà ân oán với hai nhà Tiêu Hàn này không dễ hòa giải như đại nhân nghĩ đâu. Nhất là sau khi xảy ra vụ án mạng nha hoàn của Tiêu gia. Bổn phủ đang định hỏi ông về cái chết của Nhạn Nhi, ông có ý kiến gì không? Hai nhà Tiêu Hàn đều nói bên kia là hung thủ. Hạ quan không muốn mọi chuyện phức tạp nên quyết định là nhảy sông tự sát kết thúc vụ án. Còn chưa thẩm tra, chân tướng chưa rõ liền kết án qua loa đâu phải là cách xử án. Bổn phủ ra lệnh sáng mai lập tức mở quan tài nghiệm thi. Hạ quan tuân lệnh. Phim được dịch và lồng tiếng tại phim TV. Ông nói là Nhạn Nhi không phải là chết đuối à? Cái này... Bẩm đại nhân, lục phủ ngũ tạng của Nhạn Nhi cô nương bể nát là do nội lực gây ra. Xem ra hung thủ có võ công không tầm thường. Học trò dựa theo báo cáo nghiệm thi phán đoán, Nhạn Nhi cô nương khi còn sống bị người ta cưỡng bức, vậy là cưỡng bức rồi giết hại. Hả? Hạ quan thất trách, hạ quan đáng chết. Bổn phủ biết ông bị kẹp giữa hai nhà Tiêu Hàn, đúng là có chỗ khó xử nên không truy cứu. Nhưng mà từ bây giờ trở đi, lệnh cho ông điều tra kỹ lưỡng, xét xử đàng hoàng, nhanh chóng bắt hung thủ về quy án, trả cho bá tánh Thiền Châu một cuộc sống bình yên. Hạ quan tuân lệnh. Có điều... Có chuyện gì? Đại hội tỷ võ mỗi năm một lần trong thành Thiền Châu cũng sắp tới ngày tổ chức rồi. Mà hai nhà Tiêu Hàn chắc chắn là phải tranh đấu tới chết thì thôi. Đại hội tỷ võ à? Dạ phải. Đây là cách mà hạ quan nghĩ ra để ngăn cản hai nhà đó đánh lén nhau. Mỗi năm bên nào thắng trận tỷ võ sẽ nhận được bản hiệu Chiến Châu đệ nhất gia. Bên còn lại phải tâm phục khẩu phục. Hai bên không được phép tranh đấu ở bên ngoài đại hội này. Cách này đã được thực hiện nhiều năm, cũng còn hiệu quả đó. Đại nhân, danh tiếng của Dương Tri Phủ đó coi như không tệ. Nhưng mà do bị hai nhà Tiêu Hàn kia chèn ép quá đáng nên mới có vẻ nhu nhược. Điều này khó trách. Đó là vì ông ta bị kẹp giữa hai võ tướng mà. Nếu như Dương Húc Xương này không có mấy phần trí tuệ thì đã không thể ngồi vững ở phủ Thiền Châu rồi. Triển hộ vệ thì sao? Vụ án của Nhạn Nhi tới nay vẫn chưa tiến triển. Sợ là sẽ khó mà phá được. Không được. Nếu như bổn phủ đã gặp được án này thì nhất định phải điều tra cho rõ ràng. Nếu không thì đã trái với mục đích mà bổn phủ thay hoàng thượng đi tuần rồi. Dạ, thuộc hạ sẽ tiếp tục. Ê, bà quản gia, ông đi đi. Nè nè. Ê, ông thật là... Mau hưng bao hoàng. Tam thúc. Lão già. Có chuyện gì thì vào nói, đừng có đứng trước cửa để qua để lại. Dạ, nói đi. Nói đi. Tam thúc à, bà quản gia có chuyện muốn nói với người đó. Trời ơi, sao cô đẩy hết lên ta vậy? Lão già, là hoàng tiểu thư mới có chuyện hỏi ngài á. Được rồi, đừng có để qua để lại nữa, nói. Chuyện là như vậy, đại hội tỷ võ mỗi năm của Thiền Châu sắp bắt đầu rồi. Tam thúc, người có định đi coi thử xem sao không? Dạ đúng. Lão gia có thể mượn cơ hội này để tìm hiểu thêm về tình hình của hai nhà Tiêu Hàn đó. Hai người quên à?
bây giờ bổn phủ đang di phục xuất tuần. Còn hai vị tướng quân đó cùng làm quan trong triều với bổn phủ, cùng cấp cùng phẩm đã có quen biết từ lâu. Nếu như bây giờ mà ra mặt thì còn âm thầm hóa giải thù hận giữa hai gia đình bằng cách nào đây? Tam thúc không đi, nhưng mà con có thể đi. Dù sao bọn họ cũng không biết mặt con. Để con đi giúp Tam thúc thăm dò tin tức là tốt nhất rồi. Ông nói coi đúng không? Dạ phải lão già. Nói thì dễ nghe, chẳng qua là con muốn mượn cơ hội này để đi chơi phải không? Cái này lão già sáng suốt quá. Quản gia. Đại nhân, Hoàng tiểu thư nói cũng đúng. Nhân cơ hội này có thể tìm hiểu tình hình thực tế của hai nhà đó. Nếu đã như vậy thì nhờ Triển hội vệ đi một chuyến đi. Dạ. Tam thúc. Được rồi, con cũng đi đi. Nhưng mà không được phép gây chuyện đó, có biết chưa? Đa tạ Tam thúc. Hàng tướng quân. Tri phủ đại nhân. Tiêu tướng quân. Tri phủ đại nhân. Thiền Châu đệ nhất gia. Mời. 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 Con chịu. Làm ơn cho qua đi, làm ơn cho qua đi. Tránh đường Mau, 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 mau. Giùm cái Đổi coi. mũi chén, Có mũi chén. chén. Căng thẳng quá ha. Đó, sắp sửa thi đấu rồi. Chuẩn bị đánh rồi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bắt đầu. Quá giỏi hết nha. Tài ngang sức hai bên con. Trời ơi, giỏi quá trời kìa, kìa, Lỗi công rồi đó. Ok. Ta là tướng quân đó, giỡn đâu à. Hồi hộp không biết năm là ai thắng nữa. Hết rồi. Ê, quá. Vậy thì nghe, đó công tượng. Té rồi. Nguy hiểm quá. Coi chừng, nguy hiểm quá. Quá. Tiểu Nhân, lên đi. Hay lắm, hay lắm. Hay. Biết quá. Thắng rồi. Thắng rồi. Kết quả rồi. Hay lắm. Hay. Cái này giỏi quá. Hay. Hay lắm. Hay quá. Hay quá đi. Hay quá ha, hay quá. Giỏi quá trời. Kết quả tỷ võ hôm nay là bên Hàng gia chiến thắng. Hay lắm, chúc mừng. Hay lắm, chúc mừng. Hay lắm, chúc mừng. Chúc mừng Hàng gia, hay lắm. Thật tuyệt vời. Hay lắm. Hay lắm. Hay quá. Hạng tướng quân không hổ danh là Thiền Châu đệ nhất gia. Tiêu Mộ đành phải nhận thua. Nội phủ. Đáng tiếc thiệt. Đáng lý chịu nhà thắng mới đúng. Công nhận. Hay quá trời. Ôi, cuối cùng thầy gia cũng thắng. Kết quả cuối cùng mới là quan trọng đúng không? Cứ tưởng là sẽ có một trận long hổ tranh hùng,
lại biến thành anh hùng của mỹ nhân. Coi như là chuyện tốt rồi đó. Cái tên đó là đàn ông, vậy mà đánh thua một cô nương, còn không thấy mất mặt hay sao chứ? Cô thì biết gì. Thật ra võ công Tiêu Chính Hạo cao hơn Hàn Tử Dân. Nếu như cậu ta không ra tay cứu giúp có lòng nhường nhịn, thì Hàn Tử Dân còn lâu mới đánh thắng cậu ta. Có chuyện này thật hả? Sao ta không nhìn ra chứ? Triển Hộ Vệ đây là người học võ, thì tất nhiên là khả năng quan sát phải nhạy bén hơn người bình thường. Nói như vậy thì hành động này của Tiêu Chính Hạo cũng rất đáng để suy ngẫm. Đúng vậy. Nhất là ánh mắt qua lại giữa Tiêu Chính Hạo và Hàn Tử Dân, giống như là đang thể hiện tình cảm giữa hai bên. Dạ phải. Nói không chừng hai người này nó có quan hệ qua lại từ lâu đó. Chỉ sợ là cuối cùng hai người họ vẫn sẽ không đến được với nhau thôi. Đúng rồi, chỗ đó rượu thịt ngon dữ lắm. Đi uống vài chung đi ha. Đúng rồi. Chúng ta đi nhanh còn về ha. Người của Tiêu gia. Gì vậy? Thứ đồ bại trận, còn dám ra ngoài đường ngang ngược nữa sao? Ta thấy bọn chúng người đông thế mạnh, chúng ta đánh không lại đâu. Hay là đi đường vòng về đi. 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 Đứng lại. Muốn làm gì? Gì vậy? Các người tỏ thái độ vậy là sao? Khinh thường chúng tôi, không chịu nhận thua. Bằng không, sao tự nhiên thấy chúng tôi là bỏ đi? Rõ ràng các người coi thường chúng tôi. Ê, xin đừng hiểu lầm. Chúng ta không có ý đó đâu. Được, Trời ơi, có chuyện gì vậy? chỉ cần các người chui qua trôn của chúng tôi thì coi như hiểu lầm, tất cả đều xí xóa hết. Trời ơi, sao có thể được chứ? Chạy lên. Nè, không được đâu. Chui qua đi, có nghe không? Chui đi. Mau lên đi. Mau lên đi, chui qua đi. Mau lên. Chui đi. Chở gì nữa? Mau lên. Mau lên đi. Mau lên đi. Chui lẹ đi. Trời ơi, làm nhục người ta. Bây giờ nói với công tử nhà các ngươi, nói thứ võ công mèo quào của hắn thì có thể diễn tạp kỹ, còn muốn học võ công thực sự thì phải tới Hàn gia chúng tôi bái sư học nghệ hả? Quá nhục. Thôi hết chuyện rồi, đi về thôi. Nè. Đúng là ức hiếp người quá đáng mà. Không biết trời cao đất dày. Bà quản gia, chúng ta đi. Trời ơi, Hoàng tiểu thư đừng có lo chuyện bao đồng đi mà. Lát nữa gây họa bây giờ nghe. Ê nè, Hoàng tiểu thư, trời ơi. Đuổi theo bên này. Đuổi theo. Các người chỉ dựa vào mấy chiêu này mà dám ngông cuồng ngoài đường, ỷ thế ép người tới mức này đó hả? Ta phải coi thử phủ tướng quân các người có bao nhiêu bản lĩnh. Dừng tay. Vị cô nương này, trên dưới phủ ta không biết đã đắc tội cô chỗ nào. Từ trên xuống dưới các ông đều đắc tội ta hết trơn rồi. Nhất là ông đó. Ngày hôm đó trong đại hội tỷ võ, bổn cô nương từ xa thấy ngứa mắt, thái độ ngông cuồng không có ai ra gì, tự cao tự đại, dương dương đắc ý của ông rồi. Hôm nay tới gần nhìn kỹ, đúng là còn thua nhìn từ xa. Quả nhiên là nham hiểm xảo quyệt, không có ai thích hết. Câm miệng, không được vô lễ với tướng quân. Ta đã khách sáo lắm rồi đó. Nếu như là ta của hồi xưa thì đảm bảo ta đã chém hết đầu của các ngươi rồi. Vị cô nương này, nếu còn ngang ngược, đừng trách Cừu Ngọc Long ta không khách sáo với cô. Thì ra ngươi tên là Cừu Ngọc Long hả? Tên nghe cũng hay lắm đó. Nhìn ngươi cũng giống như con người, nhưng tiếc là nhân phẩm thì thua xa người ta. Đúng thật là quá tội nghiệp. Cô nương tới đây gây thị phi. Lão phu mà không nể tình cô là một cô nương thì đã cho cô một chưởng bay ra ngoài từ sớm rồi. Ta thấy ông già ông đó cũng không phải là tên tốt lành gì. Tên Cừu Ngọc Long này dám ỷ vô cái bản hiệu đệ nhất gia kia, ra ngoài tác oai tác quái, giả danh lừa bịp. Ta thấy chắc chắn là do ông cho phép. Theo ta, hai người già trẻ các ngươi rõ ràng cấu kết với nhau, cùng là một ruột. Dượng, không cần nói nhiều với cô ta, để con dạy cô ta bài học. Không cần đâu. Để cho Tử Vân lên đi. Đừng để cô nương này chạy ra ngoài lại nói chúng ta là đàn ông đi ăn hiếp một cô gái yếu đuối. Tử Vân, Cha. còn tới cùng vị cô nương này thi tài một phen đi. Thi thì thi. Xin mời cô nương.
Mời. Sao cô lại đánh ta chứ? Trung quân, theo như mặt tướng thấy, cô nương này chắc chắn là gian tế do Tiêu gia cử tới đây, cố ý gây chuyện thị phi. Mặt tướng bắt cô ta tới phủ nhà hỏi cho rõ ràng. Các người muốn làm gì? Đứng lên. Các người buông ta ra. Đi. Buông ta ra. Buông ta ra. Hoàng tiểu thư à, đừng có đi nhanh như vậy. Triển đại ca, đi, Huynh đi theo ta. Có chuyện gì vậy Bao Hoàng? Đi tìm hàng tử dân đó, báo thù cho ta. Hàng tử dân? Thiên kim nhà đại tướng quân Hàng Quy Diễn à? Bao Hoàng đừng phá nữa. Đúng đó Hoàng tiểu thư, đừng có quậy nữa được không vậy? Triển đại ca, nhìn đi, vết thương của ta là do hàng tử dân đó đánh ra đó. Rồi nói tới Dương Tri Phủ nữa, đúng là bất tài vô dụng, nhát gan hèn yếu. Ta biết hết rồi, Huynh nhất định sẽ đi báo thù cho ta đúng không? Ta tin là hàng tử dân đó không tự nhiên đánh cô. Nhất định là do cô tìm người ta gây chuyện đắc tội bọn họ trước. Ta đã không có lý do, làm sao đi báo thù cho cô? Kỳ lạ, Huynh với hàng tử dân kia chưa từng gặp mặt, vậy mà hình như Huynh rất hiểu cô ta. Ta không hiểu về cô ta, nhưng ta hiểu về cô đó. Triển đại ca, Huynh, rõ ràng là do bà chàng đó ỷ mình người đông thế mạnh, lấy nhiều thắng ít, đã đánh ta bị thương xong rồi còn trói lại, còn treo ta lên tra tấn đủ kiểu. Huynh thấy ta phải chịu thiệt thòi nhiều như vậy mà Huynh còn trơ mắt đứng nhìn, không chịu ra mặt giúp ta. Triển đại ca, lẽ nào là ta nhìn lầm Huynh rồi? Thật ra Huynh không phải cái gì mà ngự miêu, Huynh chỉ là con chuột tham sống sợ chết, không có khí phách của anh hùng gì hết. Bao Hoàng. Dạ. Tam thúc. Lúc nãy ở phòng khách tri phủ đại nhân đã cho người tới báo với ta. Tất cả đầu đuôi mọi chuyện con đã gây ra ta biết rõ hết rồi. Người không biết rõ, người cũng giống như Triển đại ca, đều cho rằng con là người gây ra chuyện thôi. Hai người không tận mắt nhìn thấy cái tên Cừu Ngọc Long đó diễu dỡ dương quay, hoành hành ngang ngược. Đúng vậy, chuyện này đúng là lỗi của hắn. Nhưng mà con tự ý xông vào phủ tướng quân đòi dỡ bản hiệu của người ta, lẽ nào không phải quá đáng sao còn đòi báo thù? Nhưng mà Dù có ra sao con cũng phải nhớ, chuyến đi này gặp chuyện cũng phải nhẫn nhịn. Tuyệt đối không được để khi nhiệm vụ chưa thành mà đã quậy phá ngang ngược, làm bại lộ hành tung để lỡ chuyện công, không hoàn thành được sứ mệnh. giúp cho hai nhà Tiêu Hàn chung sống hòa bình, bắt tay hợp tác, cùng chống giặc ngoài. Thì ra vụ án lần này Tam thúc phải xử lại khó khăn như vậy. Cho nên đại nhân mới nói cô phải kiềm chế hành vi lời nói. Như hôm nay cô vì Tiêu gia mà chạy tới tìm người của Hàn gia để đòi công bằng, ngược lại sẽ làm hai bên càng thù hận nhau, cũng tức là đi ngược với mục đích chuyến đi của chúng ta lần này. Hơn nữa cũng là phá hoại đại sự quốc gia rồi. Nếu nói như vậy, không lẽ phải nhắm mắt làm ngơ? Tất cả mọi chuyện bất bình, vậy rõ ràng là để mặc cho Hàn gia ngông cuồng. Bọn họ càng ngày càng lộng hành, càng ngày càng đắc ý rồi sao? Bọn họ chỉ có thể ngang ngược nhất thời, không thể hoành hành cả đời. Bao Hoàng, nếu như con không chịu sửa tính cách nóng nảy bồng bột này của con thì rất khó làm được chuyện lớn. Đây là nỗi lo lớn nhất của Tam thúc. Triển hộ vệ, Đại nhân, ngươi phải bí mật điều tra chuyện tình cảm giữa hai đứa con của hai nhà Tiêu Hàn, xem thử có thuận lợi không, có thay đổi hay không. Vậy chúng ta mới tìm được thời cơ để giúp họ thắt dây tơ hồng này. dạ. Tướng quân, mời ngài. Có thích khách. Chạy đi. Tướng quân yên tâm, có thuộc hạ ở đây. Cẩn thận đó. Có chừng. Tâm Kiều. Phim được dịch và lồng tiếng tại Là một Phim người TV. liêu. Tâm Kiều. Tâm Kiều. Hàn tướng quân cần phải nhanh chóng cầm máu cho ông ta. Đa tạ đại hiệp. Đi thôi.
Theo khẩu cung của Dư Mama, ngày xảy ra vụ án, bà ta không ra khỏi cửa và cũng không thấy con gái gặp gỡ bất cứ người nào khác. Dương đại nhân thấy thế nào? Trên giới tiêu phủ á, để có thể làm chứng cho Dương Mama. Theo hạ quan phán đoán thì tình mẫu tử với Dương Mama và Nhạn Nhi sâu nặng, sẽ không có chuyện ra tay sát hại con gái ruột đâu. Theo khẩu cung của hàng Đại Thuận thì vào cái ngày xảy ra vụ án, cậu ta có hẹn với Nhạn Nhi ở đầu cầu gãy ngoại thành phía Bắc. Cậu ta chờ Nhạn Nhi tới 5 canh giờ nhưng không thấy người. Dương đại nhân, theo ý ông thì chuyện này là sao? Hàng Đại Thuận này với Nhạn Nhi cũng có tình cảm rất là sâu nặng đó, nhưng không được quang minh chính đại qua lại với nhau. Hai người lén hẹn riêng ở một nơi hoang vắng cũng là chuyện có thể xảy ra. Nhưng mà cầu gãy đó nằm ở nơi vắng vẻ, không có bóng người, cũng không có nhân chứng đứng ra làm chứng cho lời nói của Hàng Đại Thuận. Chắc không có chuyện Hàng Đại Thuận vì yêu sinh hận, không chịu được nỗi khổ tương tư, nảy sinh ý định dùng bạo lực để có được Nhạn Nhi chứ. Không. Trên dưới Hàng phủ cũng đã chứng minh rằng Hàng Đại Thuận bình thường trung hậu, thành thật, hiền lành, chăm chỉ, không giống kẻ thích dùng bạo lực đâu. Đại nhân nói vậy cũng phải. Nhạn Nhi bị cưỡng bức rồi sát hại. Vụ án này rất có thể là giết người vì tình. Bổn phủ hy vọng ông bắt đầu từ hướng này điều tra, xem có ai từng thể hiện tình cảm với Nhạn Nhi hay không, hoặc là từng ghen tuông mâu thuẫn với lại Đại Thuận. Kẻ này nhiều khả năng chính là hung thủ. Hạ quan tuân lệnh, hạ quan nhất định điều tra cho rõ. Trương Long Triệu Hổ. Có. Tiễn tri phủ đại nhân. Dạ. Hạ quan cáo lui. Mời tri phủ đại nhân. Đại nhân, Triển hộ vệ. hôm nay thuộc hạ tới Tửu Lầu, tình cờ cứu được Hàng tướng quân. Được Hàng tướng quân tán thưởng, đồng thời còn hết lòng mời thuộc hạ về phủ thiết đãi, coi như thượng khách. Như vậy xem ra hôm nay Triển hộ vệ có thu hoạch rồi. Ngoài ra còn một chuyện đáng nhắc tới, chính là phó tướng của Hàng gia Chu Tâm Kiều. Người này có bầu nhiệt quyết trung thành bảo vệ chủ, thề chết tận trung với quốc gia. Làm quen được bạn hữu như vậy cũng là thu hoạch lớn nhất trong chuyến đi này. Ồ, có hảo hán như vậy à? Bổn phủ cũng hy vọng được gặp người này một lần. Ngoài ra thuộc hạ biết được từ chỗ Chu phó tướng, thiên kim của Hàng gia Hàng Tử Dân và công tử Tiêu gia Tiêu Chính Hạo cũng thực sự đang yêu nhau sâu đậm. Nghe cách nói của ông ta, hình như cũng khá là thông cảm cho hai người họ. Nếu vậy thông qua người này, có thể hy vọng giúp đỡ cho hai nhà Tiêu Hàng kết thành thông gia. Thuộc hạ cũng đang có ý định này. Trời ơi, gì vậy? Tỷ võ chiêu thân. Kim tiểu thư Hàng gia muốn tỷ võ chiêu thân. Bà chàng này có nhiều chiêu trò thật đó. Vậy tốt mà. Hàng cô nương vừa đẹp lại vừa giỏi, ta cũng muốn đi thử sức. Huynh, e rằng huynh không phải đối thủ của cô ta, nhưng võ công của ta đi tỷ thí chắc còn hy vọng đó. Mê muội vì sắc đẹp, toàn là đàn ông thối. Là tỷ võ chiêu thân đó. Nè. Tỷ nhân muốn tỷ võ chiêu thân, sao lại như vậy được? Không thể nào đâu. Trời ơi, chạy đâu chạy dữ vậy không biết nữa. Tỷ võ chiêu thân à? Còn nói dối làm chi? Tam thúc à, người nói mấy người Hàng gia đó không phải biết phiền hay sao? Mới kết thúc đại hội tỷ võ hàng năm, lại đòi tổ chức tỷ võ chiêu thân từ sáng tới tối, giống như chỉ để chứng minh Hàng gia bọn họ võ công cao cường. Đúng là ếch ngồi đáy giếng, không biết trên trời có trời, trên người có người. Triển đại ca, huynh lên đó đánh với bọn họ, đánh cho Hàng Tử Dân đó biết ai mới là võ công cao cường, phải ôm đầu bỏ chạy, để cho họ từ nay về sau đừng có lúc nào cũng tỷ võ. Ta đi tỷ võ chiêu thân, lỡ như ta đánh thắng Hàng Tử Dân, chị thì phải cưới cô ấy rồi. Kỳ quá. Bà quản gia, ta không có ý nói vậy mà. Huynh tuyệt đối đừng có hiểu lầm. Huynh không thể lên lôi đài, không thể tỷ thí được. Hàng Tử Dân đó là cái thá gì chứ, sao đáng cho huynh đích thân ra tay. Người muốn ta đi là cô,
Không cho ta đi cũng là cô. Ta thật hết cách với cô rồi. Bà quản gia đáng ghét. Có điều không biết ai đã nghĩ ra kế sách tỷ võ chiêu thân này đây. Mục đích của họ là gì? Đại nhân, nơi này ưa thích võ nghệ, còn Hàn tướng quân yêu võ công như mạng. Ông ta tìm rễ, điều kiện hàng đầu phải là võ công cao cường. Triển hộ vệ, theo người phán đoán thì Tiêu Chính Hạo có thể đánh thắng Lôi Đài hay không? Theo thuộc hạ thấy thì võ công của Tiêu Chính Hạo đúng là không tầm thường. Nếu không có gì bất ngờ, cậu ta chắc chắn có thể thuận lợi đón được gia nhân. Bất ngờ đó chính là huynh rồi. Nếu huynh không tham gia, vậy Tân Lan tất nhiên là hắn thôi. Bao Hoàng, còn 7 ngày nữa là tới ngày tổ chức tỷ võ chiêu thân. Thời gian 7 ngày này là rất quan trọng. Triển hộ vệ, trong 7 ngày này cậu phải lợi dụng giao tình với Hàn tướng quân để tới thăm dò xem thử có gì bất thường không. Rồi chúng ta mới quyết định nên làm gì. Dạ. Hàn tướng quân. Để Chim đại hiệp chờ lâu, thật là không phải rồi. Hàn tướng quân xin đừng khách sáo. Hồi nãy Chim Mổ cũng thấy tướng quân đang chỉ dạy các đệ tử tập võ, nên không dám tới làm phiền. Đó là Ngọc Long, cháu trai của lão phu. Người một nhà không cần như vậy. Lần sau Chim đại hiệp có tới, cứ báo cho lão phu biết, chứ đừng ngồi chờ như vậy nữa. Mời. Lần này tỷ võ chiêu thân, chắc là Cừu công tử nắm chắc phần thắng rồi. Làm gì có chuyện đó. Thật ra lần tỷ võ chiêu thân này ta bày ra là vì Chim đại hiệp đó. Gì ta? Chứ còn sao nữa. Cậu là ứng cử viên con rể lý tưởng nhất trong lòng của lão phu. Chẳng qua là để thuyết phục Ngọc Long cho nó tâm phục khẩu phục mới phải ra hạ sách này. Tới lúc đó, trước sự chứng kiến của bá tánh, cậu đánh thắng giành được mối nhân duyên này, vậy Ngọc Long cũng không thể oán trách gì ta được nữa. Hàn tướng quân ưu ái tại hạ như vậy, tại hạ thực sự không dám nhận. Hả? Chẳng lẽ cậu chê con gái ta không xứng với cậu sao? Không phải. Đương nhiên là không phải rồi. Ta cũng biết là không phải. Điều kiện của Tử Vân thật sự là trời sinh một đôi với Chim đại hiệp rồi mà. Từ ngày hôm đó ở Tử Lâu, sau khi cậu cứu mạng của lão phu rồi, trong lòng lão phu đã âm thầm quyết tâm như vậy. Mà nay tâm nguyện của ta đã sắp trở thành hiện thực rồi. Trong lòng ta rất vui. Thật không sao kể xiết. Chim đại hiệp, cậu còn điều gì chưa hiểu rõ hay không? Hàn tướng quân, tại hạ vẫn có chuyện quan trọng phải làm. Xin phép cáo từ. Thì ra là Hàn tướng quân có ý chọn ngươi làm rể. Dạ. Vậy Triển đại ca, huynh có đồng ý sẽ lên Lôi Đài không? Sao ta có thể đồng ý được chứ? Vậy tốt quá rồi. Đồng ý đi. Hả? Tại sao vậy Tam Thúc? Người không thể lấy chung thân đại sự của Triển đại ca ra giỡn như vậy được. Nếu vì ra án mà phải hy sinh Triển đại ca, làm cho con... Dù sao thì Tam Thúc, người vừa không công bằng cũng không liêm chính. Con không phục. Con không phục đâu. Bao Hoàng, con còn quậy nữa thì con ra khỏi phòng này cho ta, không được nghe nữa. Triển hộ vệ, lúc nãy ngươi có nói là ngươi tận mắt nhìn thấy Hàn tướng quân đang chỉ dạy Cừu Ngọc Long luyện võ. Dạ đúng đại nhân, thuộc hạ đã nhìn thấy tận mắt. Đây đúng là điều mà ta đang lo lắng. Ta chỉ sợ Hàn tướng quân đề phòng Tiêu Chính Hạo giành chiến thắng, nên mới hạ quyết tâm tới cùng, truyền tuyệt kỹ độc môn cho Cừu Ngọc Long kia. Lúc đó Tiêu Chính Hạo muốn thắng trên Lôi Đài e rằng khó khăn. Đại nhân sáng suốt, đây cũng là điều mà thuộc hạ lo lắng. Triển hộ vệ sẵn sàng chờ lệnh, xem tình hình trên Lôi Đài ra sao rồi quyết định. Dạ đại nhân. Xem tình hình rồi quyết định là sao? Rốt cuộc là phải xem tình hình gì hả Triển đại ca? Trời ơi trời, Hoàng tiểu thư à, đã trễ lắm rồi. Sao cô còn chạy tới phủ Hàn tướng quân làm cái gì? Đương nhiên là ta phải tìm
tìm Hàng Tử Dân rồi. Ta phải hỏi cô ta. Ta phải đi hỏi cô ta. Tỷ võ chiêu thân là muốn bày trò gì? Chuyện này rõ ràng là để dụ dỗ đàn ông mà. Bà quản gia, ông cũng biết mà. Tất cả đàn ông ở nơi này á, giờ ai cũng đang so tay chuẩn bị chảy nước miếng thèm thuồng, không lo chuyện gì khác ngoài chờ tới ngày tỷ võ đó thôi. Hey, ta đã nói với cô rồi, sau kinh nghiệm lần trước người ta nhất định không để cho cô bước chân vào trỏng đâu. Bọn họ không cho ta vô trong. Đúng vậy. Vậy cũng có sao đâu, ta sẽ leo vô trong. Cô leo hả? Hoàng tiểu thư hả? Hoàng tiểu thư nè. Mau qua đây phụ ta. Trời ơi, ta phụ cô rồi. Ai phụ ta đấy? 1, 2, 3. Ê trời. Bao lên. Đầu của ta, trời ơi. Đầu của ta, cô nhẹ thôi. Đầu của ta nè. Bao quản gia, ông bao lên đi. Trời đất ơi, đầu của ta. Nhẹ thôi, đầu ta nè. Có người tới kìa. Có người tới. Sao ông lại làm vậy chứ? Ông đi rồi ta phải làm sao đây? Tử Dân, muội về rồi. Huynh ở đây làm gì? Tính hù người ta sao? Ta sợ muội ra ngoài nửa đêm rồi bị người ta ăn hiếp. Còn chưa thấy muội trở về, lòng ta không yên. Huynh lo đi luyện công đi, đừng có xen vào chuyện của ta. Tử Dân, muội có thể giấu cha muội, giấu được người ngoài, nhưng không thể qua mắt được ta. Muội thành thật nói ta biết đi, muội với tên họ Tiêu kia lén lút qua lại bao lâu rồi? Cái gì mà lén lén lúc chứ? Huynh ăn nói cho đàng hoàng đi. Muội bị vạch trần, thẹn quá giận không trả lời được chứ gì. Ta không cần thiết phải trả lời câu hỏi không đâu của Huynh. Rõ ràng muội lén đi gặp hắn. Muội còn truyền cho hắn kiếm pháp của Hàng gia nữa phải không? Muội làm mất mặt tất cả người Hàng gia rồi. Huynh theo dõi ta sao? Ta chỉ muốn tốt cho muội. Ta sợ muội làm chuyện sỉ nhục cả gia tộc. Huynh đúng là đồ tiểu nhân mà. Hả? Muội vì tên đàn ông đó mà khinh thường ta. Muội đối xử với ta càng lúc càng lạnh nhạt, thậm chí còn sỉ nhục ta, động thủ đánh ta. Muội không sợ ta nói chuyện này cho cha muội biết sao? Huynh nói đi. Chỉ cần Huynh dám nói ra một chữ, ta sẽ chết tại đây cho Huynh xem. Muội vì hắn mà không bàn tới mạng sống của mình. Ta không tin là ta không bằng hắn. Ta sẽ chứng minh là ta tài giỏi hơn, ta tốt hơn hắn. Muội nhất định phải phục ta. Ta tốt hơn hắn. Muội nhất định phải phục ta. Ta tốt hơn hắn. Là Ngọc Long phải không? Còn đang nói chuyện với ai vậy? Cha. Dượng. Thì ra là Tử Dân. Sao mới thấy cha tới là không ai nói gì hết vậy? Cha, con đang so tài với biểu ca. Không còn gì nữa. Vậy con về phòng trước đây. Ai đó? Cô chẩn. Cẩn thận, từ từ thôi. Từ từ thôi. Ây da trời. Nhanh lên, chạy đi. Nhanh lên. Ai đó? Hắn chạy mất rồi. Là kẻ nào vậy? Hắn có mục đích gì? Truyền lệnh xuống dưới, canh chừng nghiêm ngặt. Ngài tỷ võ chiêu thân cũng sắp tới rồi, tuyệt đối không được có sơ sót gì đó. Dạ. Tam thúc, không có sai đâu. Hung thủ nhất định chính là hắn. Cù Ngọc Long, hắn đã quen thô bạo với các cô nương rồi, còn dùng vũ lực cưỡng bức xong lại giết người diệt khẩu. Nhạn Nhi chính là bị tên hái hoa độc ác này bức hại. Hung thủ nhất định chính là hắn. Đúng vậy, lão già. Ta cũng tận mắt thấy loại người như hắn nhất định là phải bắt giờ quy án trị tội cho rồi. Bao Hưng, tại sao ông cũng hùa theo vậy hả? Dạ. Ta kêu ông canh chừng Hoàng tiểu thư, chứ không kêu ông theo nó đi vào đầm rồng hang hổ quậy phá. Tam thúc, nhưng con nói thật hết mà, không có nửa câu dối trá. Triển đại ca, huynh phải ủng hộ ta, phải tin tưởng ta. Nói thật, Hàng Tử Dân đó sống hay chết cũng đâu phải chuyện của ta. Cô ta bị Cù Ngọc Long đó bức hại rồi, thì huynh không cần phải tham gia tỷ võ chiêu thân gì đó nữa, đúng không? Mắc gì ta phải lo lắng cho an nguy của cô ta. Chỉ tiếc là ta trời sinh đã có lòng hiệp nghĩa rồi, nên không thể ngồi yên nhìn hung thủ tiếp tục hành hung, tiếp tục hại người khắp nơi, tàn bạo mất nhân tính, bức hại người vô tội. Đại nhân, theo lời Bao Hoàng nói thì Cù Ngọc Long quả thực là có chỗ đáng nghi. Chỉ dựa vào lời một phía của Bao Hoàng thì không đủ dùng làm chứng cứ. Chỉ có thể nói Cù Ngọc Long là một manh mối.
chúng ta có thể to gan đặt ra giả thuyết, nhưng mà phải cẩn thận tìm bằng chứng. Hơn nữa, đứng trước pháp luật người người bình đẳng, chúng ta phải làm thế nào để không phạm sai lầm mới được. Thuộc hạ đã biết. Bao đại nhân à, ngài kêu hạ quan làm sao không nhức đầu. Khó khăn lắm, đại hội tỷ võ năm nay mới kết thúc yên ổn. Bây giờ lại thêm một cái tỷ võ chiêu thân đó. Chiêu thân chỉ là giả mà thôi, còn tỷ võ cái này mới là thật đó. Ha, vậy thì đúng rồi. Tri phủ đại nhân, ngài phải nhanh tới đó, dỡ luôn cái lôi đài đó luôn đi cho rồi. Ra lệnh bọn họ không được lên lôi đài đánh, để tránh gây họa. Đi dỡ lôi đài là không còn gì để lo. Đạo làm quan là phải biết cách dùng trí tuệ, dùng sách lược đi tháo gỡ những ân oán, chứ không phải là dùng cách đề phòng dân chúng như vậy. Bằng không, người dân còn cần quan phụ mẫu ở địa phương làm gì? Bây giờ điều hạ quan lo lắng nhất là Tiêu gia công tử Tiêu Chính Hạo đó cũng sẽ lên lôi đài tỷ võ. Rồi Tiêu tướng quân đứng dưới đài thấy được, nhất định sẽ nổi giận cho coi. Tiếp theo đó nghe không, Tiêu Chính Hạo lại đánh bại hết tất cả anh hùng hảo hán, giành được thắng lợi. Trời ơi, mệt lắm. Vậy là Hàn tướng quân cũng sẽ nổi giận đó. Hàn tướng quân nổi giận thì sẽ không chịu thua đâu. Hàn tướng quân không chịu thua thì Tiêu tướng quân sẽ nổi giận. Tiêu tướng quân nổi giận thì Hàn tướng quân lại càng giận ông ta hơn. Cha, ông trời ơi, bên này nổi giận lôi đình, bên kia nổi trận lôi đình, tiếp sẽ đánh lộn, còn khủng khiếp hơn là đánh nhau với người Liêu nữa. Chính vì lẽ đó, Dương đại nhân, bổn phụ mới phải căn dặn ông tăng cường nha dịch, cảnh giới nghiêm ngặt, đề phòng tới lúc đó hai bên không kiềm chế được gây rối, gây bất an cho tất cả bá tánh Thiền Châu. Hạ quan tuân lệnh. Triển hộ vệ. Đại nhân. Về đi. Tỷ võ chư thân bổn phụ cũng không tiện có mặt. Ngươi tự mình cân nhắc thiệt hơn. Tới lúc ngươi cần ra mặt thì cũng không thể từ chối. Nhưng mà đại nhân, cái này không chỉ có tỷ võ mà còn có chiêu thân. Hàng phủ. Mau tới coi đi. Sắp tỷ võ rồi. Toàn là cao thủ võ lâm không đó. Nhanh lên. Sắp tỷ võ rồi. Nhanh lên. Nghe nói là Mau tới coi đi. thân đó. Tỷ võ rồi. Mấy trận này sẽ quyết liệt đến đây nè. Chắc là không nhanh lên. Có vị anh hùng hảo hán nào lên đài hay không? Có ta. Hay lắm. quá. Trời ơi, thầy chùa cũng nên sợ suy vậy. Các vị thí chủ đừng cười. Bần tăng chưa từng thành hôn, lên đây kiếm vợ thì có gì đâu không được. Hòa thượng thúi, đụng căn không tỉnh, còn chưa thoát khỏi hồng trần. Chỉ cần thắng được thê tử đẹp như hoa thì ta hoàn tục liền. Mời hai vị. Có hòa thượng đánh người rồi. Tu hành tỷ võ làm gì? Hay quá, võ công cao cường. Có ta. Thua rồi. Hãy xem đi. Ngầu quá. Hay quá. Thắng rồi. Hay quá. Đúng là võ công cao cường. Lụm vợ chắc luôn rồi. Hàng cô nương, xin chỉ giáo. Chạy chút. Có ta. Hay lắm. Nửa kìa. Hay. Đúng là anh Tuấn Tiêu soái ha. Cha truyền thụ cho Ngọc Long không phải là lịch tuyết kiếm, mà là hổ đầu câu đã thất truyền từ lâu. Tiểu tử thúi, cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Muốn tỷ võ cùng tỷ dân cô nương phải qua cửa của ta trước. Đúng rồi, đánh đi. Hay quá. Đánh Võ công cao cường quá. Đánh hay thiệt đó. nhìn đi. Không biết ai thắng ai thua nữa. Lợi hại quá. Sao nó thua rồi? Quả nhiên Ngọc Long không làm ta thất vọng. Võ công tiến bộ thần tốc.
Võ nghệ không bằng ai, còn đòi lên lôi đài cho xấu mặt. Cút. Có ai dám lên đây nữa không? Có ai nữa không? Còn ai dám lên không? Hả? Lên mau đi. Quýnh hay quá ha. Ai là ổng Thắng rồi sao? dễ sợ luôn vậy đó. Hay quá trời. Chắc không ai dám lên nữa đâu. Rồi, không biết còn ai không ta? Đánh hay lắm, đánh hay lắm. Lên đi. Nếu không còn ai lên đài tỷ võ nữa thì tuyên bố vị cựu anh hùng này giành chiến thắng, được quyền tỷ võ cho hàng cô nương tại đây. Không có ai hết hả ta? Còn ai nữa lên không? Rồi. Còn ai lên nữa, vậy người ta thắng Hay là rồi. Quynh lên đi. Anh Đại đi, trời ơi. Có ta. Ai thắng? Hay quá. Gì để hiệp ý, ông này quen quá trời nè. Tiêu Chính Hạo, ngươi còn không nghĩ lại mình là kẻ thù, dám lên lôi đài này gây chuyện nữa sao? Không biết võ nghệ. Đã là tỷ võ chiêu thân thì hoàn toàn không có hạn chế là kẻ thù hay là con cháu nhà nào chứ. Đúng rồi. Bớt nói nhảm đi. Có giỏi thì tới đi. Rồi đánh rồi kìa, đánh rồi. Im đi, đừng nói nữa để coi đi. Chính Hậu. Chính Hậu. Tử Vân. Tiểu thư, Con làm vậy còn ra thể thống gì? Đấu lôi đài vẫn chưa xong mà. tiểu thư, đừng làm cha cô nổi giận. Chính Hậu. Rồi, thua luôn rồi. Thiếu gia, thiếu gia, thiếu gia, Chú ý thời gian của con đó. Thiếu gia. thiếu gia, Thiếu gia. thiếu gia. Thiếu Có gia. ai dám lên nữa không? Nếu không còn ai nữa, tại hạ sẽ mời hạng cô nương ra chỉ giáo vài chiêu. Chờ đã. Ai vậy? Gì kia lại? Ôi, võ công cao cường quá. Hay lắm, lại thêm một người nữa kìa. Hay lắm, hay lắm. Cái này sao lắm quá vậy ta? Mình này quá. Đông tới vậy. Quá. Này có vẻ lợi hại. Không phải vùng này. Không biết là ai Không luôn. biết ai Không nữa. biết lại. Vụ này hay nha. Thúc thúc, người đã nói là Chim Đại Hiệp không có ý tham gia mà. Mời chỉ giáo. Anh Tuấn thì Xuất chiêu đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hay lắm, hay lắm. Quá được rồi, Lợi hại hay quá. quá đi, hay quá đi. người lạ đó thắng rồi Vừa đẹp kìa. trai mà vừa đánh Đánh hay hay nữa. thiệt á, đánh đẹp quá trời đẹp luôn. Không biết vị cầu thủ này tên là gì ha? Hay thiệt. Chim Đại Hiệp. Đúng là võ công cao cường. Chim Đại Hiệp, đánh lôi đài không đánh tới giờ phút cuối cùng là không thể bước xuống đâu. Mời cùng tiểu nữ so chiêu coi sao. Tử Vân. Trước mặt bao nhiêu người ở đây, tốt nhất nghe lời cha cô đi. Hay lắm, đánh Rồi, đi. đánh luôn kìa, đánh luôn kìa. Hay nha. Đem kiếm. Lợi hại. Công tử này võ công cao cường. Không biết gì tiểu cô Để nương coi ai kia thắng. đánh lại cũng Lợi hại quá. Trận này hay nè. người đánh không lại cũng có sao đâu. Hàng cô nương xin thất lễ. Bớt nói nhảm đi. Ôi trời ơi. Trời đất ơi. Hay quá. Hàng cô nương. Hàng cô nương quả nhiên là cao thủ đệ nhất Thiền Châu. Tại hạ xin nhận thua. Sao kỳ vậy? Ủa gì kỳ vậy? Sao tự nhiên vậy? Triển đại ca. Đi. Sao? Ê, Triển đại ca. Ôi quá à. Anh võ chưa thân sao thành như vậy? Cuối cùng là sao? Ôi, sao mà không tiền vậy? Võ chưa thân kỳ. Quá kỳ quá à. Vậy là rốt cuộc Thôi đi về. Hết chuyện rồi đi về. Chính Hậu. Về đi. Làm
Khách điếm Tứ Châu. Đại nhân, hạ quan tập trung binh lính, sẵn sàng chờ lệnh bên ngoài. Cũng may là không cần phải dùng tới. Hai nhà Tiêu Hàn bọn họ không có mất kiểm soát làm loạn. Kết quả như vậy đã đủ cho ta hài lòng rồi. Nhưng mà Tiêu công tử bị thương trúng độc, nay chỉ còn sống được 7 ngày nữa thôi. Đây cũng là một chuyện nghiêm trọng. Chúng ta không thể thấy chết không cứu. Bao đại nhân nói rất có lý. Hạ quan hồ đồ quá, hồ đồ. Thuốc giải chỉ có ở chỗ Hàn gia. Nhưng với tình trạng thù hận của hai bên như hiện nay mà nói, Hàn gia sẽ không bao giờ cho thuốc giải đâu. Hạ quan ra lệnh phải đưa. Với tính cách của Hàn tướng quân, ông ta sẽ thà chết không phục. Hơn nữa, cũng như Triển hộ vệ đã nói, dùng độc ở trong giang hồ đó là chuyện thường thấy. Đối với những người tập võ cũng không phải là lạ. Dù là quan phủ cũng không thể trị tội ông ta được. Vậy thì phải làm sao chứ? Tiêu công tử lẽ nào không còn cách cứu hay sao? Công tôn tiên sinh. Đại nhân. Ông tinh thông y thuật, phải nhanh chóng tới Tiêu gia một chuyến, có thể giúp Tiêu công tử giải độc cứu mạng. Dạ, học trò đi ngay lập tức. Cả công tôn tiên sinh cũng phải bó tay. Bây giờ chỉ còn một cách là lấy thuốc giải của Hàn gia. Xem ra chỉ định nhờ giao tình của Triển hộ vệ và Hàn tướng quân, người đích thân tới đó thử xem sao. Thuộc hạ chỉ lo là Hàn tướng quân tới giờ còn để bụng chuyện cũ, không chịu nể mặt thuộc hạ. Nếu đã là vậy, Triển hộ vệ cần phải tới phủ tướng quân, trịnh trọng xin lỗi Hàn tướng quân, mong ông ta tha thứ cho mình. Sẵn đó thăm hỏi Hàn cô nương xem bây giờ như thế nào. Dạ, đại nhân. Khách điếm Tứ Châu. Chim đại hiệp. Cô là... Ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương, cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin Chim đại hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Ngọc Quyên cô nương tới đưa thuốc giải để cứu mạng Tiêu công tử. Ông chắc chắn đó là thuốc giải của Hàn phủ à? Bẩm đại nhân, trên miệng bình thuốc giải có khắc một chữ Hàn. Đúng là của tổ tiên Hàn gia, luyện chế từ máu của loài hồng xà, chỉ có trên núi Trường Bạch vào 50 năm trước, bí dược giải độc độc môn. Thuốc này đúng là đã có hiệu quả. Tiêu Chính Hạo hiện giờ đã khôi phục nguyên khí, không còn đáng ngại nữa. Vì bình thuốc giải này mà khó khăn bao nhiêu. Dù là Triển hộ vệ đây khuyên nhủ Hàn tướng quân bằng lý lẽ, hay là Tiêu phu nhân đau khổ cầu xin như thế nào, cũng không thể làm ông ta dao động. Thật không ngờ cuối cùng lại để cho Ngọc Quyên cô nương lấy được. Thực sự là rất đáng ngạc nhiên. Đại nhân, thuộc hạ nhiều lần ra vào Hàn phủ, cũng từng gặp Ngọc Quyên cô nương mấy lần. Thấy cô ấy im lặng, không nói đứng yên một chỗ. Từ khí chất tới tính tình đều hoàn toàn trái ngược với ca ca Ngọc Long. Bổn phủ vẫn còn chưa hiểu được. Hiển nhiên Hàn tướng quân sẽ không bao giờ thay đổi ý định, chủ động đưa ra thuốc giải. Vậy thì một cô gái yếu đuối như Ngọc Quyên cô nương, không có tiếng nói nào trong Hàn gia, làm sao có thể dễ dàng lấy được thuốc giải? Đại nhân, theo thuộc hạ quan sát, Ngọc Quyên cô nương này cũng biết võ công, có điều không phải cao cường. Chắc chắn cô ấy giấu giếm mọi người, trộm lấy thuốc giải. Dạ đúng. Đại nhân, qua thần sắc của Ngọc Quyên cô nương thì học trò có thể nhìn ra được cô ấy có tình cảm với Tiêu Chính Hạo. Chắc cũng là vì mối tình sâu đậm này,
cô ấy mới lấy hết can đảm ra đi trộm thuốc giải. Phim được dịch và lồng tiếng Suy đoán tại này Phim hoàn TV. toàn chính xác rồi. Bổn phủ vẫn còn mối nghi ngờ lớn nhất. Tử Dân cô nương vốn nặng tình với Tiêu công tử hơn cả Ngọc Quyên cô nương đang ở đâu? Vì sao người trộm thuốc giải không phải cô ấy? Đại nhân nhắc tới, thuộc hạ mới nhớ ra. Ngày hôm đó lúc đi xin thuốc giải, thuộc hạ không gặp Tử Dân cô nương. Lẽ nào... Chỉ sợ sau khi Hàn Tung Vương biết tình cảm giữa Tử Dân cô nương và Tiêu công tử, đã ra lệnh trừng phạt Tử Dân cô nương nặng nề như thế nào đây? Tử Dân cô nương không thể nào bỏ mặt Tiêu công tử không hỏi tới, trừ khi hành động của cô ấy bị hạn chế. Đây cũng chính là nỗi lo của bổn phủ. Triển hộ vệ không được lơ là sơ suất, cần phải điều tra rõ, tránh để xảy ra thêm bi kịch nào khác. Dạ, đại nhân. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi, là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như Là vậy? ngươi phải không? Không phải ngươi đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Dân, nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Quyên, là cô à? Hả? Ngọc Quyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con... Đúng là to gan lớn mật, ngươi dám phản bội ta. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hả? Ngọc Quyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi. Một mình Tử Dân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi. Sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi, chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Quyền Phong đó sao? Dượng ơi, Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó là có sức hút tới như vậy. Dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mẫu làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Hả? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thế mà thôi. Dượng ơi. Hàn tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại. Xá gì một đứa cháu gái chứ? Ngươi Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với Bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Ngọc Quyên cô nương còn đang bị thương, ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ Bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Quyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Dân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tử Dân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Quyên cô nương bị đánh, Tử Dân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy,
Hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình, rất có thuyết phục. Tiêu công tử và hàng cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàn tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ, bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu. Hàng tướng quân tới. Mời hàng tướng quân. Mạc tướng Hàn Quy Viễn bài kiến bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàn tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả? Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàn tướng quân có chuyện, mặt tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mạc tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mạc tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương. Lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau mà bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chiêm đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của bao đại nhân, một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. thì ra là do bao đại nhân cho công tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chiêm Chiếu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàn tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Quyên cô nương, hy vọng Hàn tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Quyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng, quân tình khẩn cấp. Mà Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện. Vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phủ cảm thấy thù hận giữa hai bên ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phủ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và Có làm điều tiếng tại Phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phủ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của bao đại nhân mà.
bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta Chính Hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra. Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra, mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng? Nhưng Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long có hành vi sai trái ở bên ngoài, từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phủ con nghe nói rồi, không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà bao đại nhân có điều chưa biết, Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây? ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý, có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong hoang mạc Bắc Quốc thì sao? Ông Hàn tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa oán cũ của hai ngài bổn phủ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàn Quản Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàn lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàn lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phủ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh Lan tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàn tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người. Bổn phủ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phủ cảm thấy đau lòng. Bổn phủ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai? Là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời, tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi, bổn phủ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phủ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ
Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thanh y, mang tội kháng trị bất tuân chứ? Tướng quân, tới giờ dùng cơm rồi. Ta còn tâm trí đâu mà ăn. Tâm Kiều à, mỗi ngày đi qua lòng ta như lửa đốt. Mau nghĩ cách gì đó giúp ta đi. Lệnh vua khó trái, chúng ta chỉ đành chờ mong kỳ tích xuất hiện thôi. Có người chết. Có người chết rồi. Dượng, có người chết. Lão gia, đúng là có người chết rồi. Xảy ra chuyện gì mà hốt hoảng quá vậy? Người chết là ai hả? Hồi nãy con mới rời khỏi phủ tướng quân thì gặp được hai người họ. Nói là bên ngoài Hấp Tinh Đình phát hiện một xác nữ là Ngọc Quyên. Và lồng tiếng Hả? tại phim TV. Ngọc Quyên chết rồi. Đứng lại. Đứng lại. Tránh ra. Để bọn họ qua đây. Dạ. Hả? Ngọc Quyên. Ngọc Quyên. Mùi Ngọc Quyên của ta. Tướng quân đại nhân, xin ngài nén đau thương lại. Ngọc Quyên. Mùi. Tướng quân, Người đâu? Đó. Lập tức đưa thi thể trở về. Mời Ngộ Tác ta tiến hành nghiệm thi. Dạ. Tướng quân đại nhân à, bổn phủ sẽ nhanh chóng điều tra nguyên nhân, lập tức bắt hung thủ về quy án, trả lại công bằng cho tướng quân đại nhân. Là kẻ nào đã giết nó? Ai đã giết Ngọc Quyên tàn nhẫn như vậy? Cưỡng bức sát hại à? Đúng vậy. Ngộ Tác đang nghiệm thi xong mới đưa ra kết quả như vậy. tướng quân ngài phải bảo trọng. Hàng gia còn cần ngài, quốc gia cũng còn cần ngài. Một cô nương trẻ tuổi ngoan hiền đang sống yên lành, sao lại phải gánh chịu tai họa? Nói sao nó cũng là do ta chăm sóc nuôi dưỡng từ nhỏ, yêu thương nó giống như con gái ruột của ta. Sao ta có thể không đau lòng cho được? Hung thủ thật sự quá tàn ác, không ngờ có thể ra tay độc ác với một cô nương yếu đuối như vậy. Là kẻ nào? Kẻ nào đã tàn nhẫn chà đạp nó như vậy? Thậm chí tới chết cũng không giữ tôn nghiêm cho nó. Cưỡng bức sát hại thủ đoạn tàn nhẫn, thật đáng khinh bỉ, người người căm phẫn. Nhất định là Tiêu Chính Hạo, hắn đã làm vậy với Ngọc Quyên. Ngọc Long, nói vậy là sao? Cậu đừng vì đau lòng quá độ mà nói lung tung vu oan người khác. Ta không nói sai, chính là hắn. Giờ tí đêm qua Ngọc Quyên rời khỏi nhà là để đi gặp hắn. Con nói cho rõ ràng coi, có chuyện gì? Làm sao con biết rõ ràng như vậy? Là chính miệng Ngọc Quyên nói cho con biết. Nó nói là tới Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu Chính Hạo. Còn nói là sẽ đi theo nó. Nó còn nói đừng lo lắng, để nó đi nói chuyện rõ ràng với Tiêu Chính Hạo. Nhất định là như vậy rồi. Hai người họ xảy ra mâu thuẫn, chọc giận Tiêu Chính Hạo. Tiêu Chính Hạo mới hạ quyết tâm, làm thì làm luôn, cưỡng bức nó rồi giết người diệt khẩu. Tiêu Chính Hạo, ta phải giết chết ngươi. Tiêu Chính Hạo, Có Thảo Dân. bây giờ sự thật rành rành, ngươi còn gì đã nói không? Đại nhân, Ngọc Quyên cô nương thực sự không phải do ta giết, xin đại nhân minh xét. Cường Ngọc Long, đêm qua có đúng là ngươi đã nghe thấy Ngọc Quyên cô nương nói phải đi Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu công tử không? Bẩm đại nhân, Thảo Dân không dám nói dối nữa câu. Nếu vậy, ngươi cũng tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên cô nương rời nhà sao? Bẩm đại nhân, ta tận mắt nhìn thấy muội muội ta ra khỏi nhà. Trước khi đi,
ta còn ngăn cản nó. Cũng vì vậy ta với muội muội đã tranh cãi một phen. Đại nhân, cô Ngọc Long tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên ra khỏi nhà, chứ không tận mắt nhìn thấy ta và cô ấy gặp mặt. Cũng không hề tận mắt nhìn thấy ta có hành động vô lễ với Ngọc Quyên cô nương. Vậy thì tại sao dám khẳng định ta cưỡng bức sát hại Ngọc Quyên chứ? Ngươi còn xảo biện à? Truyền nhân chứng Dư Phụng. Truyền nhân chứng Dư Phụng. Dân phụ Dư Phụng khấu kiến tri phủ đại nhân. Dư Mama. Dư Phụng. Có dân phụ. Đêm qua ngươi đã nhìn thấy Tiêu công tử vào lúc nào? Bẩm đại nhân, giờ tí đêm qua, dân phụ tận mắt nhìn thấy Tiêu công tử ở Hấp Tinh Đình, có gặp mặt Ngọc Quyên cô nương. Hai người họ còn lôi kéo qua lại gì đó, hình như là đang tranh cãi điều gì. Tranh cãi à? Vậy theo ngươi bọn họ có thể tranh cãi cái gì? Bẩm đại nhân, Phim được dịch và lồng dân tiếng phụ. tại Phim TV. Dân phụ cho rằng Tiêu công tử là định vô lễ với Ngọc Quyên cô nương, nhưng Ngọc Quyên cô nương không chịu, cho nên hai người họ mới lôi kéo qua lại. Không có chuyện đó. Dư Mama, bà không nghe được ta và Ngọc Quyên cô nương đang tranh cãi chuyện gì thì sao có thể phán đoán dựa vào cảm giác được. Đại nhân à, sự thật không giống như Dư Mama nói đâu. Tiêu Chính Hạo, ta không hề hỏi ngươi, cứ để nhân chứng nói. Con gái của dân phụ Nhạn Nhi cũng bị người ta cưỡng bức sát hại. Nó bị người ta làm nhục, không khác gì so với Ngọc Quyên cô nương. Cách nó bị người ta sát hại cũng giống như vậy. Xin đại nhân mình xem. Không phải ta. Dư Mama, ta từ nhỏ là do bà chăm sóc. Không lẽ ta là người thế nào bà còn không biết sao? Bà thực sự cho rằng ta có thể nhẫn tâm giết người hay sao chứ? Đại nhân, muội muội ta đúng là chết trong tay của tên dâm tặc này. Dư Mama. Tiêu Chính Hạo, bây giờ bằng chứng sắt thép ngươi còn xảo biện sao? Trước sau ngươi đã có hành vi cưỡng bức sát hại hai cô nương vô tội. Trời đất bất dung, tất nhiên phải chịu hình phạt rồi. Bổn phủ theo luật đầu tiên giam giữ ngươi, chờ sau xử trảm. Đại nhân, quan uổng quá. Quan uổng quá đại nhân. Bãi đường. Dương đại nhân, ông đã bắt giam Tiêu Chính Hạo rồi à? Bẩm báo đại nhân, Hạ quan thấy nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, cho nên mới bắt giữ Tiêu Chính Hạo. Không biết là bao đại nhân có ý kiến khác hay sao? Không, làm theo pháp luật thì ông không có sai. Có điều... Đại nhân cho rằng vụ án này còn nghi vấn. Tất nhiên là còn nghi vấn. Tiêu Chính Hạo nhìn sao cũng không giống dâm tặc gian dâm giết người, nhưng mà còn cái tên Cừu Ngọc Long đó thì giống. Ngài nên đi bắt Cừu Ngọc Long đó lại mới đúng chứ. Nhưng mà cô Ngọc Quyên là muội muội của cô Ngọc Long mà. Nói ca ca cưỡng bức muội muội không hợp lý lắm đâu. Chỉ là nghĩa muội thôi mà, đâu có phải là ruột thịt gì chứ. Hắn có gì không dám làm. Bao Hoàng, chuyện hộ vậy, theo ngươi thì sao? Thuộc hạ chỉ cảm thấy đáng tiếc. Vì theo thuộc hạ được biết thì hàng cô nương một lòng một dạ yêu Tiêu công tử. Thuộc hạ cũng luôn cho rằng Tiêu công tử này là một thanh niên trung hậu chính trực, xứng đáng gửi gắm trọn đời. Nhưng nay không ngờ là cậu ta lại là một tên sát nhân, khát máu, ham mê sắc đẹp. Bổn phủ cũng cảm khái như vậy. Mới 2 ngày trước, bổn phủ còn đang chuẩn bị xin hoàng thượng ban hôn để tác thành nhân duyên cho hai người. Không ngờ chưa tới 1 ngày mà Tiêu Chính Hạo đã phạm phải tội ác tày trời không thể tha thứ này. Có điều Tiêu tướng quân và hàng tướng quân đó cũng thật sự cố chấp quá đáng. Bao đại nhân đã đưa ra mệnh lệnh mà hai người họ trở về, không ngờ lại không chịu nhắc tới một chữ với hai đứa con của mình đó. Học trò cũng đang nghĩ rằng nay hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, có khi nào liên quan tới vụ án mạng này không? Hoàng thượng ban hôn là nhằm mục đích cho hai nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận, chung sống hòa bình. Ý của Công Tôn tiên sinh muốn nói là có kẻ âm mưu phá hoại việc hai bên hòa giải. Không, học trò không có bằng chứng, chỉ là suy đoán vậy thôi. Tên hung thủ đó chắc chắn là Cừu Ngọc Long. Có điều, trong vụ án này, với những bằng chứng hiện nay, thì xem ra Tiêu Chính Hạo thật sự đáng nghi ngờ.
Về phần vụ án còn có nội tình gì bên trong, chúng ta cần phải tiếp tục điều tra. Dương đại nhân, ông tạm thời án binh bất động, duy trì bản án đã phán. Chuyện này bổn phủ cho rằng vẫn còn ẩn tình. Bổn phủ sẽ cho người âm thầm điều tra thêm. Nếu có manh mối gì sẽ nhanh chóng báo cho đại nhân. Hạ quan tuân lệnh. Được. Nè, ăn đi, mau lên. Ăn đi. Dù cho Tiêu gia của ngươi sắp diệt vong rồi, ngươi cũng phải ăn cho no. Ăn no rồi mới lên đường. Đừng có để biến thành ma đói đó. Người mới nói Tiêu gia ta làm sao? Chắc ngươi không biết. Thương cho tấm lòng của người làm cha làm mẹ. Cũng vì ngươi gây tội, mẹ ngươi ngã bệnh. Còn cha ngươi, ông ta điên rồi. Mấy ngày nữa thôi, ngươi cũng phải lên đoạn đầu đài bị chém đầu luôn. Ngươi nói đây không phải Tiêu gia ngươi diệt vong là cái gì? Thôi mang đi. Mang đi có nghe không? Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn mà. Hạ quan bất tài, hạ quan đáng chết. Xin đại nhân tha tội. Tiêu Chính Hạo này hành động như vậy đúng là tự hủy hoại mình. Dù có bao nhiêu oan khuất cũng khó mà làm cho người trong thiên hạ thông cảm được. Bằng chứng xác thực, quan ở đâu ra? Hắn vượt ngục bỏ trốn, chứng minh là hắn sợ tội mới bỏ trốn như vậy đó. Công tôn tiên sinh nghĩ thế nào? Bẩm đại nhân, học trò mấy lần ra vào Tiêu phủ, có cơ hội tiếp xúc với trên dưới Tiêu phủ, biết được là tuy rằng Tiêu Chính Hạo là người học võ nhưng lại rất lễ độ nho nhã hiền lành, rộng lượng với người khác. Dù là với người hầu trong phủ cũng chưa từng lên mặt, còn thường tiếp tế những người nghèo khó. Do đó, học trò cho rằng một người hiền lành đức độ như vậy hoàn toàn trái ngược với hành vi ngày hôm nay. Không thể nào không nghi ngờ bên trong đó phải có nội tình. Đây cũng là điều bổn phủ đang cân nhắc. Nếu hắn bị oan thì đứng ra kêu oan chứ. Hắn đánh bị thương nha dịch rồi bỏ trốn, không coi dương pháp ra gì, là hành động bạo ngược. Bổn phủ đã dâng thiên la địa võng, thề quyết phải bắt được hắn trở về, tội tăng thêm một bậc, chém đầu thì chúng. Tự cổ chi kim, có bao án quan không thể rửa sạch. Thường nói quan ép dân phản cũng chính là đạo lý này. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn tất nhiên là sai. Nhưng nếu quan phủ đổ quan cho người tốt, như vậy thì lại càng không nên. Ý đại nhân muốn nói là... Bổn phủ chỉ mong trong lúc Dương đại nhân truy bắt Tiêu Chính Hạo, phải dùng trí dùng mưu, tránh xảy ra chuyện quan ép dân phản. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn, trong lúc bi phẫn không còn lý trí, cũng thiếu kiềm chế, rất có khả năng sẽ làm tổn thương người khác, gây ra chuyện đáng tiếc hơn nữa. Hạ quan đã biết rồi. Vậy thì bây giờ nên làm sao mới tốt đây chứ? Đại nhân, Tiêu Chính Hạo có tình sâu nặng với Hàn Tử Dân. Thuộc hạ cho rằng một khi Tiêu Chính Hạo vượt ngục thành công, người đầu tiên cậu ta tới gặp có thể là Hàn Tử Dân. Đúng vậy, có khả năng này. Phim được dịch Nhưng và mà lồng tiếng tại Phim Tiêu TV. Chính Hạo nếu đúng là có oan khuất, nhất định sẽ xem người làm chứng, hại cậu ta phải vào đại lao là kẻ thù. Vậy thì cũng có khả năng cậu ta vượt ngục sẽ đi tìm Cừu Ngọc Long mà báo thù rửa hận. Học trò cho rằng còn một nơi nữa rất có khả năng. Tiêu Chính Hạo là người hiếu thảo, từ ngày vào ngục không còn tin tức. Ai ai cũng hiểu lòng mong nhớ cha mẹ. Vì vậy học trò cho rằng một khi cậu ta vượt ngục thành công sẽ lập tức trở về nhà thăm cha mẹ. Triển hộ vệ, Đại nhân, hãy tới những chỗ Tiêu Chính Hạo có thể đi, khám xét cẩn thận. Nếu thấy người thì bắt về quy án. dạ đại nhân. Hàn phủ.
Cù Ngọc Long! Cù Ngọc Long! Tiêu Chính Hạo, quả nhiên là ngươi đã xuất hiện. Ngươi là đồ súc sinh. Chính ngươi sát hại Nhạn Nhi không nói, còn cưỡng bức sát hại cả chính muội muội, rồi vu oan giáo họa cho ta. Ngươi còn dám ngang nhiên không biết xấu hổ lên công đường của phủ nha làm chứng tố cáo ta. Hôm nay ta phải giết ngươi, báo thù cho Nhạn Nhi và Ngọc Nguyên. Giết ta? Ngươi tưởng giết ta dễ sao? Đừng quên trên lôi đài tỷ võ chiêu thân ngày đó, ngươi là kẻ thất bại với tay ta. Ngày tỷ võ chiêu thân ta bại dưới tay ngươi, đó là bởi vì ngươi có cặp hổ đầu câu tẩm độc. Bây giờ ngươi không có hổ đầu câu trong tay, để ta xem thử ngươi còn ngông cuồng bao lâu. Họ câu kia, ngươi đắc ý tiếp đi, ngươi dịu dở dương quay đi. Tiêu công tử dừng tay. Đừng qua đây, huynh còn dám tiến lên, ta lập tức giết hắn. Tiêu công tử dừng tay. Cậu không thể giết thêm người nữa. Nếu cậu còn giết thêm Cù Ngọc Long, thiệt tội càng nặng hơn, sẽ không có cơ hội quay đầu đâu. Ta chưa từng giết bất cứ một người nào hết, nhưng mà các người lại nói ta giết hại 2 người liền. Vậy bây giờ ta giết thêm một tên cũng có khác gì nhau đâu. Nếu như cậu thật sự có oan ức thì càng không thể giết Cù Ngọc Long. Nếu không thì những nỗi oan của cậu chịu đựng trong thời gian này là uổng công rồi. Uổng công? Lẽ nào các người chịu minh oan cho ta sao? Để ta nói thật cho cậu nghe. Thật ra ta không phải là chim chiếu. Tại hạ hội Triển tên Chiêu, là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ, cũng là nhiếp thần hộ vệ bên cạnh Bao Chững Bao đại nhân. Bao đại nhân đi tuần thú đã tới Thiền Châu này từ lâu rồi. Nếu như cậu thật sự có oan ức thì cứ tới đánh trống kêu quan, yêu cầu thẩm tra lại. Ngọc Long! Dượng! Hàn tướng quân! Ngọc Long, xảy ra chuyện gì vậy? Đừng qua đây, lui ra. Nếu các người còn dám tới gần thì chờ nhặt xác hắn luôn đi. Ngươi! Dượng à, lùi lại đi, nếu không hắn giết con thật đó. Hàn tướng quân! Đi! Dượng! Đi báo cho tri phủ đại nhân. Dạ. Hàn tướng quân, lẽ ra ngài nên hỏi ý của ta trước rồi mới đi thông báo cho phủ nhà. Ngài làm như vậy chỉ khiến mọi chuyện rắc rối hơn. Đã tìm thấy tội phạm sao lại không báo cho tri phủ đại nhân chứ? Nhưng mà tình hình của cậu ta khác biệt. Bây giờ cậu ta đang giữ cháu ruột của ngài làm con tin. Lẽ nào Hàn tướng quân không cần mạng sống của cháu mình nữa? Hàn tướng quân! Tiêu công tử! Chúng ta biết cậu đang ở bên trong. Cậu hãy bình tĩnh, suy nghĩ thật kỹ. Cậu không thể trốn thoát được. Sao cậu không ra tự thú? Nếu cậu thật sự có quan tình gì, Triển Chiêu có thể dẫn cậu tới gặp Bao đại nhân kêu quan. Tiêu công tử, cậu có nghe rõ không? Bất cứ ai trong các người dám xông vào đây, Cù Ngọc Long chắc chắn phải chết. Các người đừng thử thách lòng quyết tâm của ta, đừng có ép ta. Cùng lắm thì ta và Cù Ngọc Long chết chung với nhau thôi. Tiêu công tử, tuyệt đối không được manh động. Không được vào đây. Cứ kéo dài như vậy phải giằng co tới chừng nào đây? Hàn tướng quân, Triển Chiêu có kế này. Người cứ nói. Có thể mời Tử Dân cô nương tới đây nói chuyện với Tiêu công tử không? Có thể sẽ thuyết phục được Tiêu công tử buông vũ khí thả con tin. Cần gì làm chuyện dư thừa như vậy? Cha ơi! Ê, con tới đây làm cái gì? Chính Hạo ở trong đó phải không cha? Con muốn gặp huynh ấy. Tử Dân Tử Dân à? cô nương, con không được manh động. Tiêu công tử, Tử Dân cô nương tới rồi. Tử Dân, Cậu có muốn gặp cô ấy không? Cậu muốn nói chuyện với cô ấy không? Chính Hạo, muội là Tử Dân. Huynh có nghe thấy muội đang nói không? Chính Hạo, huynh tuyệt đối đừng làm chuyện ngu ngốc. Muội tin là huynh bị hàm quan mà. Nỗi oan của huynh rồi sẽ có ngày được rửa sạch. Huynh đừng tuyệt vọng, cũng đừng tự đi vào đường cùng mà Chính Hạo. Chính Hạo, huynh trả lời muội đi Chính Hạo. Tử Dân, hôm nay đi tới bước đường này rồi là huynh đã đi vào con đường cùng. Huynh không muốn liên lụy tới muội, huynh không muốn giữ bất cứ gì liên hệ với muội. Muội về đi, hãy quên huynh đi. Muội về đi. Tiêu công tử, Cứ lại, ta không tin tưởng bất kỳ ai hết. Các người đừng hòng tiến lại gần căn nhà này, bằng không thì đừng trách đau của ta không có mắt. Ta chỉ tin vào ân nhân của ta. Nếu các người tìm ân nhân của ta tới đây nói chuyện, ta đồng ý gặp ông ta. Ta có chuyện cần hỏi. nói mau, ân nhân của cậu là ai? Chu Tâm Kiều, Chu phó tướng. cái gì? Ngươi muốn gặp chú Thúc Thúc sao? Không phải chuyện của ngươi, câm miệng đi. Các người nghe rõ chưa? Mau đi đi. Hắn muốn gặp Chu phó tướng thì đơn giản, ta cho người mời tới đây là được. Mau đi mời Chu phó tướng tới đây. Dạ.
Khởi bẩm Chu phó tướng, tướng quân cho mời, xin mời người theo ta. Tâm Kiều, Trung quân. hắn không muốn gặp cả tử dân lại đòi gặp ngươi. Ngươi vào trong khuyên nhủ hắn, kêu hắn thả Ngọc Long ra đi. Hắn là Tiêu Chính Hạo của Tiêu gia. Đúng vậy, cậu ta chỉ tin một mình ông thôi. Thúc thúc, tất cả đành phải nhờ vào người. Người nhất định phải khuyên Chính Hạo buông vũ khí xuống, tuyệt đối đừng gây ra thêm sai lầm nữa. Ta biết rồi. Tướng quân, thuộc hạ sẽ không phụ kỳ vọng. Tiêu công tử, ân nhân của cậu tới rồi, cậu cho ông ta vào trong được không? Chú Thúc Thúc. Chính Hạo, cậu muốn gặp ta? Chu thúc thúc, có chuyện này ta vẫn luôn muốn hỏi người. Ngày hôm đó người hẹn ta giờ tí ra Hấp Tinh Đình để chờ tử dân, nhưng mà người tới là Ngọc Quyên, còn tử dân đâu? Hả? Nói vậy là hắn với tử dân muốn bỏ trốn, cũng do người sắp xếp. Chu thúc thúc, người Chính Hạo, cậu đừng giết thêm người nữa. Cậu đừng giết thêm người nữa. Ngọc Long, Ngọc Long, Ngọc Long, Ngọc Long. Trung quân, thuộc hạ bất tài, không thể bảo vệ được Long thiếu gia. Tiêu Chính Hạo, không lẽ nào ta đã thực sự nhìn lầm huynh sao? ta Hung thủ không phải là Cừu Ngọc Long, mà lại là Tiêu Chính Hạo. Nhưng ta không thể nào nhìn lầm người được mà. Bao cô nương à, lần này cô sai lầm nghiêm trọng rồi. Hắn không chỉ liên tục sát hại 2 cô nương, còn thêm Cừu Ngọc Long, tổng cộng là 3 người rồi đó. Triển hộ vệ, Đại nhân, lúc nãy ngươi nói là trong lúc các người truy bắt Tiêu Chính Hạo, cậu ta có nói Chu phó tướng là ân nhân của cậu ta. dạ đúng, mà cậu ta không chỉ nói một lần. Như vậy thì đây là một manh mối quan trọng. Nhất định phải điều tra rõ mối liên hệ giữa hai người này. Vì sao lại gọi là ân nhân? Dạ. Đại nhân, Công Tôn tiên sinh, kết quả nghiệm thi sao rồi? quả nhiên là giống hệt vết thương của 2 vị cô nương Nhạn Nhi và Ngọc Quyên. Đều là do kim cương chưởng đã thất truyền từ lâu trên giang hồ gây ra, đánh vào ngay giữa ngực và bụng, lục phủ ngũ tạng vỡ nát. Triển hộ vệ, thử điều tra Tiêu Chính Hạo có từng bái sư ở đâu để học kim cương chưởng chưa? Dạ. Vụ án này còn một nghi vấn. Đó là từ dấu tay trên cả 3 thi thể cho thấy hung thủ chắc là dùng tay trái. Thuận tay trái hả? Đại nhân, thuộc hạ tuy chưa từng so chiêu với Tiêu Chính Hạo, nhưng cũng đã thấy cậu ta tỉ võ. Ta nhớ là cậu ta chỉ toàn dùng tay phải. Ồ, Tiêu Chính Hạo không thuận tay trái. Như vậy hung thủ vụ án này là kẻ khác rồi. Ấy, nói không chừng bình thường hắn dùng tay phải, còn tới lúc đi giết người, hắn đổi qua dùng tay trái thì sao đấy? đại nhân, đại nhân, đại nhân, không hay rồi. Tiêu Chính Hạo ở trong đại lao cứ hôn mê bất tỉnh. Đại nhân, trong lúc hỗn loạn, Tiêu Chính Hạo có trúng một chưởng của Chu phó tướng. Công Tôn tiên sinh, hãy theo sai Nga tới đại lao. Học trò tuân mệnh. Phim
Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Triển hộ vệ, cậu đây là... Bao đại nhân có lệnh bắt giữ nghi phạm Chu Tâm Kiều về quy án. Hả? Giờ ngọ ngày mai có thể xuất quân đánh. Chu Tâm Kiều! Công chính liêm minh. Chu Tâm Kiều, có mặt tướng. Cù Ngọc Long có thù oán gì với ngươi mà ngươi lại ra tay giết chết cậu ta? Bẩm đại nhân, Cù Ngọc Long là do Tiêu Chính Hạo giết, không liên quan tới mặt tướng. Chuyện tới nước này, ngươi còn định ngụy biện, không chịu nhận tội. Người đâu? Có. Truyền nhân chứng Tiêu Chính Hạo. Dạ. Truyền Tiêu Chính Hạo. Bẩm đại nhân, nhân chứng đã tới. Thảo dân Tiêu Chính Hạo khấu kiến bao đại nhân. Tiêu Chính Hạo, Có thảo dân. cho bổn phủ thấy vết thương của cậu. Dạ. Công Tôn tiên sinh. Dạ. Vết thương của Tiêu Chính Hạo là do kim cương chưởng gây ra, đánh bằng tay trái. So với vết thương chí mạng trên người ba nạn nhân trước đó là do một người gây ra. Triển hộ vệ. Vào 15 năm trước, Chu Tâm Kiều từng bái sư làm môn hạ Thiên Sơn trưởng lão, tu tập kim cương chưởng, khổ luyện bằng tay trái trong suốt 5 năm. Tiêu Chính Hạo, Có thảo dân. ngươi cứ luôn miệng gọi Chu Tâm Kiều là ân nhân của ngươi. Thật ra Chu Tâm Kiều có ơn gì với ngươi? Bẩm đại nhân, Chu Tâm Kiều thường âm thầm giúp đỡ cho thảo dân và tử dân cô nương, tìm cơ hội để chúng thảo dân gặp gỡ với nhau. Vào đêm Ngọc Nguyên cô nương bị sát hại, vào lúc giờ tí một khắc, thảo dân có mặt tại Hấp Tinh Đình. Là do Chu Tâm Kiều truyền lời, nói tử dân cô nương muốn cùng bỏ trốn. Ai mà ngờ, người tới không phải là tử dân, mà là Ngọc Nguyên. Truyền nhân chứng hàng tử dân. Truyền nhân chứng hàng tử dân lên con đường. Dân nữ hàng tử dân khấu kiến bao đại nhân. Hàng tử dân. Có dân nữ. Vào đêm Ngọc Nguyên cô nương bị sát hại, cô đang ở đâu? Có từng nhận được chỉ thị của Chu Tâm Kiều để tới Hấp Tinh Đình không? Vào đêm đó, dân nữ còn bị cha nhốt ở trong khuê phòng, vẫn luôn chờ Chu Tâm Kiều tới cứu dân nữ ra. Nhưng chờ suốt một đêm vẫn không thấy bóng dáng người đâu. Truyền nhân chứng hàng Quy Diễn. Truyền nhân chứng hàng Quy Diễn lên con đường. Mạc tướng Hàng Quy Diễn tham kiến bao đại nhân. Hàng tướng quân. Tướng quân có nhớ chuyện xin hoàng thượng ban hôn hay không? Mạc tướng không dám quên. Chuyện này vì ngài không cam lòng, cho nên vẫn giữ bí mật không chịu cho lệnh ai biết. Nhưng mà có kẻ thứ ba nào biết không? Mạc tướng không muốn chuyện này lan truyền ra ngoài, cho nên chỉ nói với phó tướng Tâm Phúc là Chu Tâm Kiều thôi. Ngài còn nhớ ngày tháng chính xác không? Nhớ rất rõ ràng, 15 tháng này cũng chính là ngày cháu gái Ngọc Quyên chết thảm. Mời ba nhân chứng đứng qua một bên nghe phán án.
Tạ Tạ ơn bao đại nhân. Chu Tâm Kiều, theo lời của nhân chứng, bổn phủ suy đoán từ trước tới nay ngươi tìm cách giúp đỡ hai đứa trẻ là giả, cố ý gây thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn là thật. Do đó, ngươi biết được tin hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, ngươi mới đi trước một bước để gây án, hẹn Tiêu công tử tới hấp Tinh Đình, nhưng lại không báo cho Tử Dân cô nương. Ngược lại xúi dục Ngọc Quyên cô nương tới đó. Tiêu công tử từ chối lời tỏ tình của Ngọc Quyên cô nương, sau đó tranh cãi một phen rồi bỏ về nhà. Vậy là ngươi đã tìm ra cơ hội. Tiêu công tử, Chu thúc thúc, Chu thúc thúc. Cô chịu khổ rồi. Chu thúc thúc. Nhưng sẽ không còn nữa đâu. Chu thúc thúc, Người ta cũng giống vậy thôi. Sau đó ngươi lợi dụng thần không biết quỷ không hay, giá họa cho Tiêu công tử. Chu Tâm Kiều, ngươi đúng là súc sinh mặt người giả thú, uổng công ta đối đãi với ngươi như vậy. Chu Tâm Kiều, bức mật hàm này được tìm thấy trên người nạn nhân Cù Ngọc Long. Chữ viết trên đó giống hệt với mật hàm tịch thu được từ trong tay của ngươi. Đều là do ngươi đích thân viết rồi gửi cho tổng binh của nước Liêu, cho quân Liêu biết ngày tháng và tuyến đường để mà tấn công. Chu Tâm Kiều, thông đồng nước Liêu diệt Đại Tống ta để cho ngươi có thể hưởng vinh hoa phú quý. Đây mới là âm mưu chân chính của ngươi. Phim được dịch Này, lồng tiếng tại bằng Phim chứng TV. xác thực, ngươi còn gì để nói nữa không? Mạc tướng không còn gì để nói. Dưới đường nghe phán, Chu Tâm Kiều, ngươi cưỡng bức rồi sát hại Nhạn Nhi Ngọc Quyên, sau đó lại giết Cù Ngọc Long diệt khẩu, lại còn thông đồng với địch âm mưu phản quốc. Những gì đã làm, lòng người căm phẫn, trời đất khó tha. Bổn phủ chiếu theo luật Đại Tống xử ngươi tội chém đầu. Người đâu? Có. Hộ đầu trảm chờ lệnh. Dạ. Khai đao. Trảm! Hàng tướng quân hôm nay tới thăm, có chuyện gì hay không? Mạc tướng tới đây thỉnh giáo. Hoàng thượng ban hôn, không biết khi nào thì thánh chỉ sẽ tới. Tuy Chu Tâm Kiều đó đã trả giá, nhưng mà trong lòng Mạc tướng vẫn rất áy náy. Hắn ở bên cạnh Mạc tướng, bài mưu tính kế, tìm đủ mọi cách gây tội ác lâu như vậy mà không bị phát hiện, cũng đều là do lợi dụng thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn làm bình phong che giấu cho mình thôi. Đúng là vậy. Bổn phủ cũng phải nói thật. Xét bề ngoài mà nói, kẻ sát hại Nhạn Nhi và Ngọc Quyên là Chu Tâm Kiều. Nhưng mà nói thẳng ra,
hung thủ thật sự giết hại bọn họ là thù hận trong lòng của hai vị. Đúng vậy. Thù hận làm cho Mạc tướng bị mờ mắt, nên mới dễ dàng bị hắn lợi dụng, bị sắp đặt. Bây giờ đúng là hối hận cũng không kịp. Tướng quân còn có thể tỉnh ngộ được, vẫn còn chưa muộn. Thánh chỉ của hoàng thượng không bao lâu sẽ tới. Con trẻ hai nhà cuối cùng cũng có thể ở bên nhau rồi. Hai nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận trước kia, kết làm thông gia, đúng là chuyện may mắn cho chúng sinh, may mắn cho xã tắc hả? Tiêu Phủ. Tình yêu chân chính sẽ luôn có thể chiến thắng thù hận. Chính Hạo và Tử Dân không chỉ là người có lòng trồi cũng về một nhà, đồng thời còn hóa giải được mối thù không đội trời chung giữa hai nhà Tiêu Hàn suốt 3 đời. Hai gia đình kết thông gia, chung sống hòa bình, từ đây cùng nhau bảo vệ Giang Sơn Đại Tống, trở thành giai thoại thiên cổ. Con đường đi tuần thiên hạ dài dằng dặc. Long đầu trảm, hổ đầu trảm, cẩu đầu trảm làm cho kẻ ác nghe mà khiếp sợ. Bao Công, Triển Chiêu, Công Tôn với con mắt tinh tường bảo vệ chính nghĩa khắp thiên hạ. Trên đời luôn luôn có những vụ án oan, chỉ có Bao Thanh Thiên, Thiết Diện Vô Tư mới rửa sạch được oan ức, để công lý được trường tồn.